một giải đấu đồng đội, thi đấu match play, hứa hẹn đầy kịch tính, hấp dẫn. Cùng những pha bóng đầy cảm xúc của 9 câu lạc bộ với 180 vận động viên thi đấu tại 4 bảng. Bảng A, handicap nhỏ hơn 8.0. Bảng B, handicap từ 8.0 đến 13.9. Bảng C, handicap từ 14.0 đến 17.9. Bảng D, handicap từ 18.0 trở lên. Với hai nội dung four-ball và single match, giải vô địch các câu lạc bộ golf Đà Nẵng lần thứ 2 năm 2024, tranh cúp Khương Nguyễn sẽ diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 9 trên sân Vinpearl Nam Hội An.